Sau gần 6 năm kể từ khi Aventador đến Geneva để thay thế Murcielago, mới đây Lamborghini đã quyết định nâng cấp đáng kể cho phiên bản năm 2017. Chữ S được thêm vào sau xe ám chỉ rằng phiên bản đầu đàn của xứ San Agata hiện tại đặc trưng hơn với thiết kế dữ dằn và công suất mạnh hơn từ động cơ hút khí tự nhiên V12 dung tích 6.5 lít. Hãng xe Ý gọi đây là Aventador thế hệ mới, mặc dù trên thực tế đây chỉ là một bản nâng cấp khá toàn diện giữa vòng đời sản phẩm. Phiên bản S có rất nhiều cải tiến về ngoại thất, bao gồm mũi xe dữ dằn hơn, cánh cắt gió phía trước dài hơn, bộ khuếch tán màu đen ở phía sau xe. Xe còn có bộ khuếch tán này bằng sợi carbon theo yêu cầu và vòm bánh xe sau gợi nhớ tới chiếc Countach được ra đời từ những năm 70. Tất cả những nâng cấp ngoại thất này đã cải thiện hơn 130% lực ép lốp xe trước xuống mặt đường so với phiên bản tiền nhiệm. Đồng thời, cánh gió sau có thể điều chỉnh được theo 3 vị trí nhằm cải thiện hiệu suất khí động học thêm 50% ở vị trí tối ưu và thêm 400% ở vị trí thấp hơn. Các kỹ sư của Lamborghini đã tùy chỉnh động cơ V12 của Aventador để sản sinh thêm 39 mã lực so với phiên bản tiền nhiệm, nâng tổng số công suất lên gần 740 mã lực và mô men xoắn đạt 690 Nm. Để đạt được kết quả này, hệ thống biến thiên cho van nạp và van xả đã được tối ưu hóa và số vòng tua đã được tăng lên từ 8.350 vòng lên đến 8.500 vòng một phút. Sức mạnh được truyền tới tất cả các bánh xe thông qua hộp số 7 cấp của Lamborghini và khí thải động cơ được đẩy qua một hệ thống ống xả mới được cho là nhẹ hơn 20% với trọng lượng 1.575 kg. Giống với phiên bản hiện tại, Aventador S cần 2,9 giây để tăng tốc từ 0 lên 100 km/h và có thể đạt được vận tốc tối đa là 350 km/h. Mặt khác, tỷ số công suất trên trọng lượng của xe cũng được cải thiện, đạt 2,13 kg trên 1 mã lực. Lamborghini đã sử dụng kết cấu thân xe liền bằng sợi carbon để phát triển trên Aventador S. Xe có thêm hệ dẫn động 4 bánh mới, lần đầu tiên xuất hiện trong một phiên bản sản xuất hàng loạt của Lamborghini. Hệ thống này giúp cải thiện tính linh hoạt của xe ở tốc độ thấp và trung bình, đồng thời cải thiện tính ổn định ở tốc độ cao. Những nâng cấp của xe còn bao gồm các tinh chỉnh cho hệ thống treo Magneto Helio của Lamborghini với những tinh chỉnh phù hợp để thích hợp với hệ dẫn động 4 bánh mới này. Hệ thống treo mới có kết cấu hình học được tối ưu hóa cho dẫn động cầu sau, thêm một hệ thống giảm xóc biến thiên và lò xo mới cho cầu sau. Tất cả các chế độ lái của Lamborghini Aventador S đã được hiệu chỉnh lại. Phần mềm của hệ thống cân bằng điện tử ESC đã được nâng cấp để phản ứng nhanh nhẹn hơn. Hệ thống dẫn động 4 bánh có thể truyền tới 90% mô men xoắn tới bánh sau với chế độ lái Sport. Ngoài ra, xe còn có chế độ Ego mới, bên cạnh các chế độ lái như Strada, Sport và Corsa thường thấy, cho phép người lái có thể tùy chỉnh hệ thống treo và các cài đặt hệ truyền động tùy theo ý muốn của cá nhân. Aventador S đi kèm với phanh đĩa carbon là trang bị tiêu chuẩn và bộ lốp Pirelli Pizzero được sản xuất đặc biệt với thiết kế nhằm tối ưu hóa khả năng chạy, lực kéo, thay đổi làn đường và hiệu suất phanh. Hệ thống thông tin giải trí của xe giờ đây đặc trưng với Apple CarPlay. Xe còn có một bảng điều khiển với màn hình kỹ thuật số TFT, có thể tùy chỉnh theo sở thích của người lái. Trong khi đó, hệ thống đo từ xa của Lamborghini với khả năng ghi lại thời gian hoàn thành đường đua, tính năng theo dõi hiệu suất và các dữ liệu hành trình sẽ là trang bị tùy chọn. Hơn nữa, nội thất của Aventador S còn có thể tùy chỉnh thông qua chương trình S Personam của Lamborghini. Lamborghini Aventador S mới sẽ được bán ra thị trường từ đầu năm 2017 với mức giá bán lẻ kiến nghị của nhà sản xuất là 421.350 đô la Mỹ, tương đương với 9 tỷ 590 triệu đồng tại Mỹ đã bao gồm thuế. Nhưng ở Anh, khách hàng sẽ phải bỏ ra ít nhất là 225.955 bảng, tương đương với 6 tỷ 379 triệu đồng, chưa bao gồm thuế.